Xin chào quý bà con ha. Thì hôm nay tính bonsai xin quay một đoạn video và nói về cái vấn đề là hôm nay mình phun cái bộ dày lá xanh lá ha, để cho cái cây của mình nó lá xanh, nó dày và thân nó mập ha. Thì bộ dày lá xanh lá mập thân mập cành ở đế thì gồm có bộ dày lá gồm có 3 thành phần ha. Một là cái chai rong biển, hai là cái chai Antonit, ba là cái gối titan. Và có tược non thì pha thêm ít trừ sâu bột rễ ha. Thì bây giờ pha ha, tỷ lệ cái thùng cái bình 16 lít thì mình pha 16 ml. Đó, 16 ml được có nhiều đó đó. Ý quên. Có thể là tăng thêm một ít rong biển nữa càng không sao hết ha. Rồi Antonit thì 10 ml 16 lít nước ha. Chút xíu thôi, 10 ml có chút xíu à. Rồi xong. Tới cái gói titan thì 5 gram 16 lít ha. 5 gram là một muỗng cà phê cả nhà. Chút xíu vậy đó. Nó dạng bột ha, và một ít trừ sâu ha. Cái này là có lá non phun không có là thôi ha, tại vì phun vô phí chứ không gì. Và nhớ đậy lại nha, biết sao không? Lật qua lật lại đổ à, đổ một cái là nó tràn lan luôn à. Quý nữa cái nhà hàng, hàng quý nên mình cung cấp mà mình còn quý đó, biết sao. Thứ hai nó mắc, thứ hai là thứ qua còn cái thứ nhất nữa là quan trọng lắm, có khi là hàng không có nữa, tại hàng nhập nước ngoài về, tất cả là cái nguyên liệu nhập về hết luôn á. Bị lâu lâu nó trong đường ống nó có cái bã nó là một đống nó nghẹt cả nhà. Rồi lên tới nóc luôn rồi đó. Giờ là phun thôi. Thì đây mấy cây giống nè cả nhà, mấy cây giống thì mình cũng phun luôn ha. Phun mấy cái cây. Đây là mấy cây giống đây. Cây giống là coi vậy chứ nó bằng cũng bằng ngón tay á, nó cao 2-3 gang luôn á cả nhà. Nói chung ở đây mình ghép mấy cây là già hết ráo rồi. Mới hôm qua dọn lại phân ra nè. Chuẩn bị là đem cái hàng ở dưới đằng sau lên. Thì cô bác anh chị nhớ là phun cái bộ dày lá xanh lá lúc lá non chuyển qua màu xanh lá mạ ha. Cái lá cứng cứng giống này ha là phun là ok, còn mà có lá non 1%, 2% không sao ha, nhớ kèm theo sâu và 7 ngày sau phun lại lần hai, cứ 7 ngày phun một lần, chừng nào mà lá già thì phun bông đọt ha. Thì cô bác anh chị sẽ thấy cái hiệu quả của cái bộ dày lá xanh lá này ha. Xin chào ha.